Thưa quý vị, với tác giả Tạ Thị Hồng Liên, pháp danh Hoa Hương, sống tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam cũng như vậy. Tác giả đã mượn những vần thơ mộc mạc, da diết để bày tỏ niềm nhớ nhung đến người mẹ của mình. Bài thơ được mang tên Vu Lan Nhớ Mẹ. Và Huệ Tâm xin phép được đọc bài thơ này đến cho quý vị khán giả. Tháng 7 về, bâng khuâng nhớ mẹ. Mái nhà xưa quạnh quẽ điều hiu. Mẹ ơi, con khóc thật nhiều. Nhìn lên di ảnh, bao điều tiếc thương. Ngày mẹ mất, nỗi buồn bao phủ. Lá vàng rơi, ủ rũ lạnh tanh. Đêm về ngồi ngắm trăng thanh, ngỡ như bóng mẹ hãy còn bên con. Đường xưa ấy vẫn còn in bóng, dáng mẹ ngồi lắng động tâm tư. 8 năm người đã giả từ, âm dương cách biệt, bây chữ tìm đâu. Nghĩ về mẹ, lòng đau nặng trĩu. Trái tim này non yếu làm sao. Người đi mây nước nghẹn ngào, không gian vắng lặng, trăng sao thẫn thờ. Ôi, tình mẹ vô bờ vô bến, cảm ơn người đã đến trần gian. Cho con bến đỗ bình an, cho con cuộc sống vô vàn yêu thương. Dù thân xác vô thường giả tạm, cõi hồng trần là trạm dừng chân. Mẹ đến dù chỉ một lần, mẹ ơi, con vẫn nhớ ơn muôn đời. Dạ, xin cảm ơn phần thể hiện bài thơ của anh Tâm.